Ok rồi, bây giờ sang 130 nha. Rồi. No, not this. Flip camera. Alright. They pick down who politics as a kiss and who an idiot. Because Uncle Sandro sits at the round table. I know it might sound like Uncle's circle is grown up. But he's actually only 3 or 4 years old. Brett and Matthew adopted him a few years ago, and somehow I guess that makes him a man for... từ khoan chị ơi. Em sẽ đọc cái này cho chị nghe trước, bởi vì bây giờ chị đang đọc theo quán tính ấy. I'm not sure how they figured out who qualifies as a kid and who's an adult, because Uncle Cecil, I guess this is pronounced Cecil, Uncle Cecil sits at the grown-ups table. I know it might sound like Uncle Cecil is a grown-up, but he's actually only 3 or 4 years old. Cái chỗ này đầu tiên chị phải nối cái từ figured out. Rồi, figured out là nối vào thứ nhất. Thứ hai là who qualifies as a kid. Cái này nối âm rất nhiều. Qualifies as a kid. Đọc nhanh mới nối âm nha. Qualifies as a kid. And who's an adult. Rồi, who's với an, đó là who's an adult. Because Uncle Cecil. Uncle á, because với uncle là nối vào because Uncle Cecil. Sits, nối với at là sits at. Because Uncle Cecil sits at a grown-ups table. I know it may sound like Uncle Cecil is a grown-up. Is nói với là is a grown-up. But he's actually only 3 or 4 years old. Nói với actually là he's actually only 3 or 4 years old. Years với old là years old là nối vào nữa. Vậy ở đây chị Thúy có cái chỗ nối như sau. Figured out. Qualifies as a kid. Who's an adult? Because Uncle Cecil sits at. Like Uncle Cecil is a grown-up. He's actually only 3 or 4 years old. Đấy, có những cái chỗ đấy là chị sẽ phải lưu ý. Chị đọc trước cái đoạn 1 giúp em đấy ạ. I'm not sure how they picked out who says a kid and who's an adult. Because Uncle Cecil said the grown-ups. Grown-ups table. I know it might sound like Uncle Cecil says a grown-up. But he's actually only 3 or 4 years old. Oh yeah, pretty good job. Khoan chị nói, trưa nay chị ngồi chị xem một cái video trên cái TikTok. Trời ơi, có một cái video mà nó lọc nối âm mà chị hóa mắt chóng mặt luôn, chị không nghe ra được một cái gì luôn. Nó nối âm nó cái cỡ đó. Vâng, đúng rồi, nó nối âm rất nhanh. Chị đọc mà nó có chạy chữ trên á, mà chị nó nói mà chị nhìn luôn mà chị còn hoa mắt, nó không nghe được cái gì luôn á. Đúng rồi chị. Đoạn ngắn nó khoảng 2-3 phút gì đó thôi. Rồi chết thật. Này không biết bao giờ mới có thể nghe được hết cái đoạn. Chính xác, bởi vậy mình mới phải làm quen với nối âm. Nếu mà mình không làm quen nối âm á, ví dụ như bây giờ mình đi với tốc độ ốc sên nhưng mà càng ngày mình càng chăm chỉ bền bỉ ấy, thì chắc chắn có ngày sẽ tới. Còn bây giờ mà không luyện tập gì nó sẽ đứng yên tại chỗ như vậy và không thể nào cải thiện được. Bởi vậy phải ráng. Great aunt Marcy adopted him a few years ago. Lại nối tiếp years ago. And somehow I guess that makes him my uncle. Max nối với him và bỏ chữ h đi thì chị sẽ đọc là makes him, right? And somehow I guess that makes him my uncle. It does make things pretty awkward sometimes. Không phải nối âm gì cả. Greg
Can you hand me one of your, Greg, can you hand me one of Uncle Cecil's swimmy diapers? Swimmy diapers. Không có cái gì phải nói âm cả. Now, I think the rule should be that if you need a booster seat, need với là need a. If you need a booster seat, you are automatically, chỉ cẩn thận cái chữ này automatically disqualified from sitting at a grown-up's table. But Uncle Cecil sits in the dining room with the adults. Sits in là sits in. But Uncle Cecil sits in the dining room with the adults. And Roderick has to sit at the kids' table, even though he's practically a grown man. Không có gì nối âm cả đây. Cái đoạn cuối khá dễ đấy chị ạ. Rồi, đoạn 2 em xin mời chị Thúy. Có ba cái từ mới này là ultimate. Xíu nữa em sẽ dịch cái chị. Bây giờ mình cứ lo đọc chứ. Chưa phát âm được đấy. Automatically. Yeah, auto. Nào chị, auto. Automatically. Yes, automatically. Exactly, automatically. Disqualified. That's right, disqualified. You're automatically disqualified from sitting at a grown-up's table. I think the rules Should be sao nặng chứ, should sao nặng là phải chu cái miệng này. Yes. That's if you need to booster seats. Draw automatically. Yes, automatically. Disqualified from sitting as the Grown up, bởi vì nó có chữ N nữa nên mình phải nói bằng grown-up's table. But Uncle Cecil, yes. sits in the dining room with the adults, and Rustic has to sit at the kids' table. Even thought he practically is a grown man. Grown man. That's right, grown man. Right. Okay. Bây giờ chị đọc lại từ đầu đến cuối giúp em vậy ạ. I'm not sure how they figured out. Đấy, sai rồi. I'm not sure how they figured out who qualifies as a kid and who's an adult. I'm not sure how they figured out who. No, sai rồi. Figured out. Exactly, yes. I'm not sure how they figured out who qualifies as a kid. Lại chị. I'm not sure how they figured out who Qualifies. qualified. Lại không xì, sai tiếp. Qualifies as a kid. Qualifies as a kid who's an adult. Because Uncle Cecil sits at the grown-ups table. I know it might sound like Uncle Cecil is grown-up. It's a grown-up. Is a grown-up. That's right. But He's actually yes. only 3 or 5 or 4 years old. That's right. Red and Michael's adopted him. Marcy. Great and Marcy. Red and Marcy. Red and Marcy's adopted years old. And somehow I guess that my uncle is damaged things pretty. No. Great and Marcy adopted him a few years ago. And somehow I guess that makes him my uncle. It does make things pretty awkward sometimes. One more time, please.
Cái đoạn giữa này hay Vâng, đúng rồi, lại cái đoạn giữa chị, cái đoạn giữa chưa ổn lắm. Great and make you Lại mark you sai rồi, mercy. viết vào đây chứ. Mercy. Grace and Mercy adopted him a few years old. Lại sai tiếp. Ô chị Thúy cứ sao ấy, linh tinh ấy. A few years ago, a few years ago. Grace and Mercy adopted him a few years ago. Years ago. Không, cái từ này mà đọc á, chị phải nhớ nó thành một cái từ a few years ago. A few years ago. A few years ago. Years ago. Years ago. Yes, that's right. A few years ago. Grace and Mercy adopted him a few years ago, and somehow I guess that makes him my uncle. It does make things. It does make things. It does make things. It does make things. Ô chị không xì chứ does rồi. It does make things. It does make things. It does make things. Yes. Pretty. Awkward, awkward, awkward. Awkward sometimes. Yes. Can you hand me one of Uncle Jesus' Swimmy diapers. diapers? Swimmy diapers. Diapers. Swimmy diapers. Swim my Oh no, swimmy diapers. swimmy diapers. I think the rules should be that. Should be lại quên xì nặng nữa I rồi. think Chuyên gia luôn, chị Thúy không nào sửa được cái lỗi này nữa. Mình càng lớn á, rất khó sửa. Khi mà mình đã bị thấm cái phát âm sai vào đầu á, thì có khi sửa đến lần thứ 100 vẫn còn sai. should. Đấy, should be. Should. I think the rules should be that if you need a proper seat. Lại tự động thêm s vào chữ need không ổn. I think the rule should be. Chị không cần phải đọc nhanh, mình sẽ đọc từng chữ một. I think the rule should be that if you need a booster seat, you're automatically disqualified from sitting at the grown-ups table. But Uncle Cecil sits in the dining room with the adults, and Roderick has to sit at a kid's table, even though he's practically a grown man. Cứ hết sức từ từ là chị không cần đọc nhanh nữa. Đọc nhanh bắt đầu nó ríu vào rồi, nó ríu từng chữ vào rồi, nghe nó dính cả đớt vào nhau, rất khó nghe. Đấy. I think the rules should be that if you need the booster seat. Booster seat. They're You're automatically. You're automatically. Cái từ này đọc như từ your của bạn ấy. You're automatically. Yeah, you're. Automatically. No, automatically. Yeah, clee. That's right. Automatically. Yeah, automatically. That's right. Cái này là đọc từng chữ một đúng không? Yes, that's right. Automatically. Automatically. That's right. Automatically. Disqualified. Yeah, disqualified. From sitting at the grown-ups table. Grown-ups, nếu chị đọc grow up là sai, nó không phải chữ này rồi. Grown-ups. Sitting at the grown-ups table. But Uncle Cecil sits in the dining room with the adults. Adults. And Roderick has to sit at the kids' table, even though. Lại đọc lộn cái này thành thought rồi. Thought đó là nó có chữ T ở đằng sau là suy nghĩ mà. Con này là cái chữ though mà mặc dù mà. Đấy lại quên.
though Yes. he's practically a grown man. Yeah, that's right. Grown man, grown man. Even though he's practically a grown man. Nào, tôi không chắc chắn là làm thế nào, tôi không biết là tại sao mà làm thế nào mà họ có thể biết được rằng ai thì đúng nghĩa là trẻ con, qualifies là đúng nghĩa là đó. Ai đúng nghĩa là trẻ con và ai đúng nghĩa là người lớn. Bởi vì cái chú Cecil á, ngồi ở cái bàn của người lớn á. Mà tôi biết là cái điều này nghe có vẻ như là chú Cecil là một người lớn nhỉ. Nhưng mà cái chú này thì chỉ có 3-4 tuổi thôi, đã làm chú rồi. Có thằng 3-4 tuổi làm chú. Ở đây mình có từ grown up là người lớn. Grown up là cái từ đồng nghĩa với cái từ adult là người lớn. Yes. Cái bà cố Marcy á, cái bà cố này không phải là bà cố ruột của nó mà bà cố họ đó. Cái bà cố họ Marcy này thì nhận nuôi cái chú Cecil vài năm về trước. Adopted him, adopted là nhận nuôi cái chú Cecil này vài năm về trước. Và kiểu tôi nghĩ rằng là điều đó thì khiến cho cái thằng này trở thành chú của tôi. Và điều này khiến mọi thứ trở nên rất là kỳ cục. Thỉnh thoảng mọi thứ trở nên rất kỳ cục. Awkward là kỳ cục á, lố bịch á, awkward. Rồi. Greg ơi, con có thể đưa cho mẹ cái tã, quần bơi tã cho chú Cecil được không? Swimmy diapers là quần bơi tã chị. Tất cả trẻ con khi bơi thì phải cho quần bơi tã, kèm tã ở trong đấy. Swimmy diapers là quần bơi tã. Tôi nghĩ là cái luật lệ này á thì phải nên được chỉnh đốn lại. Nếu trong trường hợp mà bạn cần có một cái booster seat. Booster seat là cái ghế thăng chức bậc á. Booster là nâng lên. Seat tức là cái ghế ngồi. Booster seat là cái ghế ngồi mà để đẩy cho mình ngồi cao lên đó chị. Ví dụ như nhỏ quá rồi, bây giờ có cái booster seat, ghế ngồi quầy bar, đúng rồi chị. Ghế ngồi quầy bar để cho mình ghế kiểu như này, xong rồi mình đẩy cho nó cao lên. Không, booster seat này là giống kiểu ngồi quầy bar. Cái ghế ngồi quầy bar đẩy cho nó cao lên, thằng nào lùn nó đẩy cho cao lên đó chị. Cái đấy á, booster seat á. Tôi nghĩ là cái luật lệ này cần được chỉnh đốn lại. Trong cái trường hợp là bạn cần phải có một cái ghế gọi là ngồi quầy bar, cái ghế đẩy cho nó cao lên. You are automatically disqualified from sitting at a grown-up's table. Nếu mà bạn cần phải ngồi vào cái ghế mà gọi là đẩy đít cho nó cao lên để bằng với người khác á, thì tự động là bạn sẽ bị loại bỏ khỏi cái chủng loại là được ngồi ở trong cái bàn người lớn. Automatically là tự động. Automatically là tự động. Và disqualified tức là không có đủ tư cách. To be disqualified thì là không đủ tư cách. Thì bạn tự động không đủ tư cách để ngồi ở trong cái bàn của người lớn. Grown-up's table là bàn của người lớn. Nhưng mà cái thằng Cecil này á, nó ngồi ở cái bàn ăn của người lớn cơ. Và cái anh trai Roderick của tôi thì phải ngồi bàn của trẻ con. Mà mặc dù ấy, anh trai của tôi là về mặt cơ bản là về mặt thực tế là đã trở thành một người lớn rồi. Practically. Cái đoạn dưới vẻ là dễ đọc hơn mấy cái đoạn trên. Vâng. Mặc dù nó cũng có một hai cái từ mới thôi nhưng mà nó dễ đọc. Yes, that's right. Với cả nó không có nối âm nhiều, nó dễ. Ok, mình sang trang tiếp theo chị Thúy nhé. Right. Today I made sure. Em sẽ đọc từ từ từng chữ một. Right. Today I made sure to sit as far away as I could from Melvin and Malcolm. But that meant I ended up sitting next to my second cousin, Georgia, who has a front tooth that's so loose it's hanging by a thread. Has a front tooth.
has a front tooth that's so loose it's hanging by a thread. Nếu mà nối được cái chữ loose và chữ it thì hay quá. Right. Her tooth was like that the last time we saw her. So we are talking years now. Everyone in the family tries to convince her to let them pull it out. Nối chữ convince với her là convincer. Everyone in the family tries to convince her to let them pull it out và nối vào chị nhé, pull it out. But she's been stalling for forever. Không có chỗ nối âm nào cái cuối cả. Ok, chị đọc hết luôn cho em từ đầu đến cuối luôn cái trang này nào. Today I made sure to sit as far away as I could from being in. Khó nghe quá chị Thúy, khó nghe quá, phát âm khó nghe quá. Lại. Today I made sure to sit as far Sit as, away. chứ không có chị tự động thêm chữ s rồi, chữ sit là sai rồi. Sit as mà chị nói là sit set là sai. Sit as. Sit as. No, sai rồi. Sit as. Today I made sure to sit as far away as I could from more rain and more cold. But that means I ended up sitting next to my second cousin. Georgia. Who has a front tooth that's so loose is hanging by a great Thread. thread. Yes. Her tooth was like that's the last time we saw her. So we are talking years now. Everyone in the family tried to convince her to let them pull it out, but she's been pouring for forever. I'm still thinking about it. Right. Khá là tốt. Today I made sure to sit as far away as I could from Malvin and Malcolm. Ngày hôm nay tôi cố gắng là phải làm sao đó ngồi càng xa càng tốt khỏi cái tụi thằng Marvin và thằng Malcolm đó. Sit as far away. Far away á, là xa. Rồi sit as far away as I could tức là ngồi xa nhất có thể. As far away as I could. Ngồi xa nhất có thể. Đấy. Đây là so sánh bằng đó chị. Đấy. Sit as far as I could. Hôm nay tôi cố gắng ngồi xa nhất có thể khỏi cái thằng Marvin và Malcolm ấy, nhưng mà điều đó có nghĩa là tôi phải ngồi kế một cái nhỏ họ hàng, nhỏ họ hàng khác, cousin, đứa cháu họ hàng á, nhỏ tên là Georgia. Và cái đứa em họ này á, thì có cái răng cửa nó quá là gọi là lỏng lẻo tới nỗi mà nó it's hanging by a thread, tức là nó đã được cột vào một cái sợi chỉ. Thay. Yeah. Nó được thay răng. Không phải thay răng mà cái răng này nó lung lay quá tới nỗi mà ấy, nó đung đa đung đưa ở đằng trước như là một sợi chỉ nó đung đưa ấy. Rồi. Đấy là nhỏ này nó có cái răng đằng trước, cái răng cửa đằng trước nhưng mà nó lung lay quá, loose á, bị lung lay cái răng á, đến nỗi mà nó kiểu đung đưa giống y cái sợi chỉ ấy. Và cái răng của nó ấy thì đã bị vậy rồi từ cái lần cuối cùng mà tôi gặp nó rồi. Và bây giờ là tôi đang nói chuyện là cái điều đó nó xảy ra hàng năm trời rồi đó, tức là cái răng đó nó lung lay rồi mà nhỏ đó vẫn để yên đó chị. Và chúng ta đang tính ở thời điểm là bằng năm đấy. Và tất cả mọi người ở trong gia đình tôi thì cố gắng là thuyết phục nó để làm sao đó để họ nhổ cái răng nó ra đi. Nhưng mà nhỏ này không có muốn và nó ngăn cản họ khỏi cái việc làm đó. Ê không, tôi vẫn nghĩ về chuyện đấy. I'm still thinking about it. Tại sao lại thinking đó nha? Thinking á chị. Nhưng mà bởi vì cái răng cửa này á, nó bị lung lay không có nói được chữ think, hiểu không? Cái răng này bây giờ nói chữ think thì không nói được là thinking. I'm still thinking about it. Thinking ở đấy là kiểu ngọng á. Ví dụ như là đứa nào bị lung lay trong tiếng Việt bây giờ, đó đang nghĩ, không nói ngọng được.
Nói ngọng không nói đến chuẩn được. Răng lung lay. Rồi, bây giờ chúng ta có những cái từ sau đây. Đầu tiên á, là sit as far away as I could, tức là ngồi xa nhất có thể. Tiếp theo á, chúng ta có cái cụm từ là cousin, là anh chị em họ gì đấy. Nào, loose ở đây là lỏng lẻo hoặc là lung lay. Nếu mà nói về áo thì nó rộng thùng thình, áo hay quần ấy thì nó rộng thùng thình. Thread này là sợi chỉ. Thread là sợi chỉ. Convince somebody to do something là thuyết phục ai làm gì? Convince somebody to do something. Pull it out là nhổ nó ra. Và cuối cùng là stall for something là ngăn cản cái gì? Trì hoãn cái gì? Ngăn cản cái gì? Nhưng mà nhỏ này kiểu như nó cứ muốn trì hoãn cái chuyện nhổ răng đến cuối đời ấy. Stalling for forever. Stall for something, muốn trì hoãn cái chuyện đấy, không muốn làm. Yes. Ok, tiếp theo. Khi nào chị ghi xong rồi chị nói em nhé. Ok. Xong rồi đấy. Vâng, alright. So, when my front tooth was loose, I was terrified of letting someone pull it. When my front tooth was loose, I was terrified of letting someone pull it. Pull nói về it. Mom spent weeks trying to convince me to let her yank it out. Yank it out. Nói âm vào yank it out, yank it out. But I was too scared. Eventually she said if the tooth fell out in my sleep. I swallowed it, and that was really dangerous. Fell out in my sleep. I swallowed it, and that was really dangerous. But I knew that wasn't true, because the week before Manny had swallowed one of my toy cars, and he lived. Found it! Swallowed one of my toy cars. Ok, chị đọc giúp em với chị ạ. Chị đọc giúp em này vậy. Và nghe cái đoạn này có vẻ có khó. When my front tooth was loose. When my front tooth was loose. Hãy đọc những từ này có thể được không? When my front tooth was loose. Yes. I was terrified of letting someone pull it. Mom spent weeks trying to convince me to let her yank it out. But I was too scared. Eventually, she said. Không, so nặng rồi đến giờ nhẹ. Chị đọc she thành she rồi. She said. Yes. If the tooth fell out in my sleep, I swallow it. Tiếng gió đúng không? Không đọc rõ là vút ra mà đọc là I. Không đọc nó luôn mà, em đã chỉ chị Thúy rồi mà ta. I swallow it. Bỏ chữ D luôn, không có đọc. I swallow it. I swallow it. And that was very dangerous. Dangerous. But I knew that wasn't true. Wasn't true. Wasn't true. Sai rồi. Wasn't. Yes, that's right. Wasn't true. What's true? Wasn't. Chị nhớ là lần trước là wasn't, was. Đọc không đọc là wasn't là was. Was true. Đây là khẳng định mà, cái này phủ định mà chị. Cái này là was not mà. But I knew that wasn't
True. Wasn't phải see chứ, sao chị không see? Nó có chữ S mà. Wasn't. Yes, Wasn't. đúng rồi. Cái này là phủ định mà, thì phải dần chứ. Cái nào không phủ định thì mới was true. Wasn't true. Yes, wasn't true. Because the week before many had swallowed one of my toy cars and he lived. That's right. Because the week before many, yes. Tiếp tục đi chị. Found it. Right, that's right, that's right. Cái này chắc chị Thúy phải đọc lại nhé. Bây giờ em dịch xong chị Thúy đọc lại một lần nữa nhé. Khi mà cái răng cửa trước của tôi nó lung lay á, thì tôi sợ khiếp đảm lên. Terrified là sợ khiếp đảm. Tôi sợ khiếp đảm khi mà ai đó sờ vào nó và cố gắng là nhổ nó ra. Mẹ thì dành cả tuần để cố gắng thuyết phục tôi là để mẹ nhổ cái răng ấy ra đi. Nhưng mà tôi quá sợ. Thế là cuối cùng là mẹ bảo là nếu cái răng đó mà nó rơi ra ngoài khi tôi ngủ á, thì tôi sẽ nuốt nó vào và cái điều đó cực kỳ nguy hiểm. Thì ở đây mình sẽ có cái từ là lose, ở đây là em hướng dẫn rồi ha. Terrified. Terrified có nghĩa là khiếp đảm. To be terrified of something. To be terrified of verb ing á, tức có nghĩa là khiếp đảm cái điều gì, sợ cái điều gì. Tiếp theo mình có cái từ là convince somebody to do something. Em hướng dẫn rồi, thuyết phục ai làm gì. Yank it out, yank something out tức là nhổ cái gì đó ra, giật cái gì đó ra, yank cái gì đó là